Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Với số lượng hơn 1,4 triệu quân nhân, Ấn Độ được xem là nước có lực lượng binh sĩ đông nhất nhì thế giới. Bởi lẽ tại đất nước này, tất cả những thanh niên trai tráng đều khao khát và muốn được gia nhập vào hàng ngũ quân đội. Họ thậm chí còn tập luyện ngày đêm, chạy hàng chục km để tham gia ứng tuyển nghĩa vụ quân sự. Thế nhưng có thực sự quân đội Ấn Độ là một thiên đường hay không, mà nhiều người lại muốn tham gia đến thế? Trên thực tế, khi đã là một binh sĩ Ấn Độ, bạn sẽ phải trải qua những khoảng thời gian như chết đi sống lại với những bài luyện tập khắc nghiệt, những hình phạt khắc nghiệt, thậm chí là bị đồng đội nhấn chìm trong nước. Vậy tại sao quân nhân lại thu hút nhiều người ở đất nước này đến vậy? Hãy cùng tìm hiểu về 8 bí ẩn của quân đội Ấn Độ khiến người Việt cảm thấy quái dị nhé. 8. Thanh niên khao khát được nhập ngũ. Trong khi các thanh niên Việt Nam đang muốn trốn tránh nghĩa vụ quân sự, hay các màn xỉu ấp xỉu đau của thanh niên nước bạn Thái Lan chưa bốc thăm nghĩa vụ quân sự, thì ở Ấn Độ, những thanh niên trai tráng, thậm chí là những người đã quá độ tuổi nghĩa vụ, vẫn kiên trì và quyết tâm để trở thành quân nhân. Bởi lẽ làm trong quân đội là niềm tự hào không hề nhỏ đối với các gia đình ở đây. Mặt khác, một trong những lý do khiến họ đam mê đến như vậy là bởi mức lương mà họ có thể nhận ở trong quân ngũ. Với một đất nước khan hiếm về việc làm, tỷ lệ thất nghiệp cao như Ấn Độ, thì quân đội như chiếc bánh thơm ngon gọi mời. Mỗi năm, không ít các câu chuyện về những chàng trai chạy bộ 50 đến 60 km để đến ghi danh ứng tuyển. Để có được những cơ hội cao nhất trong vòng tuyển chọn, nhiều thanh niên còn ra sức luyện tập để nâng cao sức khỏe. Một chàng trai 19 tuổi đã được ghi hình lại khi tập chạy đến 10 km mỗi đêm sau khi kết thúc ca làm của mình tại một cửa hàng McDonald's. Và khi được hỏi đến, chàng thẳng thắn chia sẻ về giấc mơ được vào quân đội của mình. Mặt khác, nếu ở Việt Nam, các lò luyện thi đại học, thì ở Ấn Độ, người ta có hẳn các lớp, các khóa huấn luyện để ứng tuyển vào quân đội. Họ luyện tập ngày đêm không chỉ về thể lực mà còn nâng cao về kiến thức. Tuy nhiên, nếu thi đại học mà học tốt, tỷ lệ trúng tuyển sẽ tăng, nhưng quân đội Ấn Độ thì lại không. Vì số lượng quân nhân quá nhiều, mỗi năm họ đã chi hơn phân nửa số ngân sách 70 tỷ đô la của mình để trả lương. Điều này đã khiến cho nhà nước có những chính sách giảm thiểu số lượng, quy mô của quân đội. Thế nhưng điều này cũng không ngăn cản được niềm đam mê của những chàng trai. Thậm chí là họ còn xuống đường biểu tình, yêu cầu chính phủ tiếp tục tuyển quân cho lực lượng vũ trang. Đúng là kẻ ăn không hết, người lần chạy ra. 7. Thi tuyển để gia nhập quân đội. Trong khi nhiều quốc gia, việc xét nghĩa vụ quân sự đa phần đều là kiểm tra về mặt sức khỏe, nhằm đảm bảo những chàng trai sẽ hoàn thành công việc của mình, thì ở Ấn Độ không chỉ giới hạn số lượng người tham gia mà người ta lại khắt khe hơn rất nhiều với nhiều tiêu chuẩn đặc biệt. Sau khi điền thông tin online, họ sẽ được qua vòng đầu tiên nếu thuộc độ tuổi từ 17 đến tối đa 23 tuổi. Phải đạt chiều cao tối thiểu là 1m63 với cân nặng 48 kg. Đặc biệt là vòng ngực không được dưới 77 cm. Đặc biệt, người tham gia ứng tuyển phải là người Ấn. Nếu là một người nước ngoài, họ buộc phải có giấy xác nhận về quốc tịch do chính phủ cấp phát. Sau khi xác nhận thông tin cá nhân, họ phải trải qua các bài kiểm tra thể lực. Đầu tiên chính là màn chạy đoạn đường dài 1.600m trong vòng 5 phút 30 giây. Sau đó là liên tục các màn tranh tài qua các môn khác nhau. Không chỉ thể lực, những chàng trai phải trải qua 60 phút căng não với phần thi kiến thức. Họ sẽ trả lời các câu hỏi từ trong nước ra quốc tế, từ chủ đề chính trị, quân đội cho đến vật lý, toán, suy luận logic. Cuộc thi nghiêm khắc đến mức những người tham gia chỉ được mặc một chiếc quần lót, ngồi giữa khoảng sân rộng để ngăn chặn sự gian lận ở mức tối đa. Thế này thì có hơn cả thi đại học không các bạn? (6) Luyện tập thể lực. Đầu vào quân đội đã khó, cuộc sống quân ngũ của quân nhân Ấn Độ cũng chẳng phải dễ dàng gì. Trong những đợt tập huấn, dù đang là nửa đêm, nhưng bạn có thể bị dựng dậy bất cứ lúc nào để tham gia luyện tập. Bạn sẽ phải tham gia vào những bài tập khắc nghiệt, hành quân với những chiếc ba lô nặng trịch trên người. Trông nó như chứa cả chục ký đá bên trong. Không chỉ vậy, để tăng cường thể lực và sức bền, dẻo dai, họ còn phải thông qua những bài tập khiêng vác người, bánh xe, đồ vật nặng trên một quãng đường dài. Thậm chí là bị nhấn chìm trong hồ nước. Dù đã xuống sức, nhưng họ vẫn phải chấp nhận chịu đựng. Nếu tỏ ra quá yếu đuối, họ có thể bị đuổi khỏi quân ngũ bất cứ lúc nào. Đặc biệt, để những người quân nhân có thể sống sót trong các môi trường khắc nghiệt nhất, những chàng trai phải thông qua các bài kiểm tra nỗi sợ, ví dụ như bác phải cho rắn lên người, hay bài tập sinh tồn như ăn trong bãi bùn, ngậm bè vượt thử thách.
5. Luyện võ. Trong các bài huấn luyện của mình, quân đội Ấn Độ rất luôn chú trọng đến các bài tập chuyên sâu về thực chiến. Họ sở hữu những món võ cận chiến cổ xưa, như môn võ Gatka, được tôi luyện từ cuộc chiến với Pakistan từ nhiều thế kỷ trước. Đây là món võ cận chiến bậc thầy của Ấn Độ, khi vừa có thể phòng thủ vừa tấn công và phối hợp ăn ý với đủ loại dụng cụ từ kiếm, cung, giáo, dao găm, tiêu cho đến súng đạn và các loại dị biệt. Ngoài ra, họ còn phối hợp thêm nhiều môn võ khác như Krav Maga của Israel, nhu thuật của Brazil để nâng cao phòng bị. Và khi nói đến quân đội của Ấn Độ, có lẽ là biệt kích Ghatak là cái tên được nhiều người nhắc đến nhất. Đội quân với cái tên mang ý nghĩa là kẻ giết người, tập hợp những quân nhân ưu tú được tuyển chọn từ hàng triệu quân. Những người lính Ghatak được đào tạo bài bản, được trang bị vũ khí tốt để xử lý các tình huống như tấn công khủng bố, tình huống bắt giữ con tin và các hoạt động chống nổi dậy. Thậm chí họ phải học qua các khóa ám sát để tham gia vào các nhiệm vụ tuyệt mật. Bốn. Do or die. Trên chiến trường khốc liệt, mỗi người chiến sĩ đều phải anh dũng mà tiến lên, còn những người chỉ biết đứng im, họ chắc chắn là những kẻ bại trận. Với mỗi quân nhân Ấn Độ, đặc biệt là thành viên của đội biệt kích, họ là những người sẵn sàng xông pha, bất chấp nguy hiểm để hoàn thành nhiệm vụ. Cách tôi luyện cũng như chứng minh thực lực, sự gan dạ của bản thân, mỗi người đều phải trải qua một bài thử thách Do or die, hay ta có thể hiểu là làm hoặc chết. Thử thách này sẽ bao gồm 2 phần. Thử thách đầu tiên chính là họ phải trượt dây từ độ cao 30m xuống dưới với tư thế chuẩn chữ L. Ở thử thách thứ hai, nó lại được chia làm 3 phần. Ở độ cao 15m cách mặt nước, những người lính phải bước đi trên một thanh gỗ chỉ rộng bằng 2 gang tay. Tiếp đến là đu dây và thả mình xuống hồ khi nghe hiệu lệnh. Tuy nhiên, dù có thể chứng minh được sự gan dạ của mình, thế nhưng không phải ai cũng có thể vượt qua được những thử thách này. Bởi lẽ không chỉ là bài test lòng can đảm, mà nó còn nhằm để kiểm tra kết quả luyện tập thể lực của quân nhân trong thời gian qua. Ba. Hình phạt trong quân đội. Trong quân đội Việt Nam, nếu một ai vi phạm bất cứ điều gì, họ chắc chắn sẽ bị phạt. Tuy nhiên, nếu so sánh với Ấn Độ, hình phạt của nước ta có lẽ đau hơn rất nhiều. Tại quân đội của đất nước này, nếu bạn sai phạm hoặc không vượt qua được bài luyện tập, bạn sẽ không phải chạy bộ, không cần phải hốt phân trồng rau. Điều duy nhất mà họ phải chịu chính là chống đẩy và chịu được những đòn roi được quật thẳng vào mông. Với cây roi mỏng manh, các sĩ quan không ngại vung thẳng tay, khiến những người chịu phạt dù đã mặc một chiếc quần dày, thế nhưng vẫn khá là thấm cơn đau. Không chỉ vậy, nếu binh sĩ đã qua mệt mỏi và ngủ quên mất, họ sẽ bị nhón nước để trở nên tỉnh táo hơn. Thậm chí trước khi vào quân ngũ, các lò luyện nghĩa vụ cũng cho các chàng trai làm quen trước để tránh bỡ ngỡ trước những hình phạt hà khắc này. Hai. Đánh nhau với quân Trung Quốc. Dù Ấn Độ và Trung Quốc đã xảy ra xung đột ở vùng biên giới tạm thời nhiều năm nay, thế nhưng tình hình chẳng những không khả quan mà còn căng thẳng hơn bao giờ hết. Từng ngày trôi qua, cả hai nước lại càng triển khai thêm hàng ngàn binh sĩ cùng với các vũ khí hạng nặng xuất kích. Hai bên đã tổ chức rất nhiều cuộc thương thảo, đàm phán nhưng đều không đem lại kết quả tốt đẹp. Để thể hiện uy lực của mình, quân đội Ấn Độ thường xuyên tập trận ở gần khu vực giao tranh. Không chỉ vậy, họ còn tăng cường khả năng tình báo, giám sát, trinh sát và radar giám sát chiến trường, vệ tinh quân sự và vệ tinh quan sát trái đất để ứng phó với quân Trung Quốc. Rất nhiều đoạn video được ghi lại rằng quân đội của hai bên thường xuyên tranh chấp, tác động vật lý tới đối phương. Điều đặc biệt là đôi khi họ không dùng súng mà chỉ đấu tay đôi hoặc sử dụng thêm gậy gộc, thanh sắt hay ném đá vào nhau. Và không ít lần các quân nhân Ấn Độ hạ gục địch thủ chỉ trong vài đường. Một. Căng thẳng biên giới với Pakistan. Một trong những lý do khiến cho Ấn Độ căng thẳng ngày càng cao chính là do nước này đã cung cấp một lượng lớn vũ khí cho Pakistan, một đất nước đã có hiềm khích với Ấn Độ ngay từ thời lập quốc. Trong quá khứ, xung đột giữa Ấn Độ và Pakistan đã khiến cho hàng triệu người phải bỏ mạng, thế nhưng nút thắt chiến tranh của cả hai quốc gia vẫn chưa ai có thể gỡ bỏ. Họ thường xuyên tập trận, khiêu khích lẫn nhau. Năm 2020, khi tranh chấp ở khu vực Kashmir, màn đấu pháo liên hoàn của hai bên đã khiến ít nhất 13 người tử vong, vì kẻ địch có thể tấn công bất cứ lúc nào. Do đó mà hai bên luôn trong tình trạng chiến đấu sẵn sàng.
Việc lâu lâu cả hai cùng khoe chiến tích, bắn hạ tiêm kích của đối phương là chuyện rất bình thường. Vì giao tranh thường xuyên xảy ra và quá khốc liệt, rất nhiều chuyến bay thương mại đi ngang qua không phận hai nước này đã phải lảng sang đường khác để tránh tay bay vạ gió vào người. Mối quan hệ này gay gắt đến mức vào ngày kỷ niệm độc lập, quân đội và người dân cả hai nước đã kéo đến khu vực cổng biên giới thực hiện các nghi thức chào mừng. Điều đáng nói là binh lính cả hai bên đều như thể đang dằn mặt nhau, khi người nào người nấy đều nhìn vô cùng hiếu chiến và tỏ thái độ không ngán một ai. Bạn có thấy bất ngờ với những bí ẩn của quân đội Ấn Độ? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Nhớ đăng ký kênh để đón xem nhiều video hấp dẫn khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!